cái clip này thì mình xin giới thiệu cho các bạn một tựa phần mềm kiếm tiền nha các bạn. Đây các bạn có thể tải trên App Store cũng được nha các bạn. Đây các bạn ấn này nha. Đây mình đã tải phần mềm này rồi các bạn. Ok nha các bạn. Tải rồi nha các bạn. Đây mình sẽ vào cho các bạn xem. You keep yours and I will stay with mine. Đây các bạn, mình đang vào phần mềm này các bạn. Đây. And it might only last for a little while. But you'll see that you don't. Các bạn có thể nhập mã mở của mình nha các bạn. Đây các bạn có thể nhập mã mở của mình. Và mình chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Là mình đây các bạn ạ, hãy đi mình nhé. Hôm qua đến giờ các bạn, mình chơi từ chiến mà nó cứ tụt hoài anh em ạ. Ức chế lắm anh em ạ. Đầu từ chiến tiếp nhanh, đầu tiếp anh ạ. Mình sẽ đầu từ chiến tiếp nhanh nhá. Ok, trận đầu thì mình vẫn mua cái mình vẫn chưa tìm ra cái nguyên nhân tại sao cái mic mình không được anh em, không nghe được tiếng anh em ạ. Ok giờ mình sẽ chạy đường bên phải này anh em. Xuống ra trước đã anh em. Ok anh em. Phải nói là mấy con này đang ok, mình đã phát hiện ra một vị trí của một thanh niên rồi. Ok, thanh niên này đã bị gục của mình nha anh em. Sẽ bơm máu lên nha anh em. Vừa nói trên mắt của mình anh em. Ok và nó khá ok, và đã chúng mình làm thắng trận đầu nha anh em. Ok, với trận thứ hai thì mình sẽ bán AN94 anh em ạ. Nhưng mình lại cảm thấy thích khâu này thôi anh em ạ. Bắn khâu này, thích bắn khâu này. Sân anh em ạ. Sẽ bắn khâu này anh em ạ. Phải nói là đi mắt anh em ạ, bắn chột bị mất chụp. Có một thanh niên trên nhà thấy mình nó bắn mình mất đấu diện máu.
Ui nói thanh niên này chạy vào đây. Ui mình à, nốc thanh niên đầu kia rồi anh em ạ. Mình đánh bắn thanh niên này mà không được anh em ạ. Cái tâm nó lại chỉnh sang thanh niên đầu kia. Và thanh niên đầu kia cũng bị mình giết gục anh em ạ. Double kill. Thôi toang rồi anh em ạ. Ok, tiếp theo với vòng 3 rồi anh em ạ. Mình sẽ bắn tiếp sân nha anh em. Rồi mình đã bắn từ từ anh em ạ. Mình sẽ đứng đây xem mà có thanh niên nào móc lốp được bên này không anh em. Như là không. Ui, đã bị gục gần hết rồi anh em ạ. Team bạn là đã bị gục gần hết rồi anh em. First blood. Team bạn có một thành viên duy nhất nhưng mà bạn rất là căng. Thế rồi mình thấy thanh niên này. Chắc chắn thanh niên này bắn là 1887 anh em ạ. Từ từ nha anh em. Bắn thanh niên này bắn Thompson anh em ạ. Bắn Thompson nhưng rất là căng. Chào em. Và thanh niên anh Phô. Thanh niên anh Phô này phải bắn rất là hay luôn anh em. Ok, với trận này thì mình đã mua được khẩu 887 anh em ạ. Thật ra mua khẩu này thì bắn là dễ rất là nhiều anh em. Ok, có một thanh niên chạy đường bên này anh em ạ. Sẽ đứng đây canh anh em. Xem thanh niên này có chạy ở bên này không nhỉ? Mình không thấy thanh niên này đâu cả anh em ạ. Số 1 và số 2. Quân mình nói là team bạn hút máu rất là căng anh em ạ. First blood. Thanh niên này ở đâu nhỉ? Chết rồi. Với thanh niên đó đâu nhưng mà thanh niên này đang ném lùi anh em. À đây, đây. Không được anh em ạ. Không được rồi. Rồi anh em ạ. Mà bắn khó anh em ạ. Rất là căng rồi. Trên này mình sẽ bắn tôi bắn MP40 nhanh. Chết rồi, không một bóng keo rồi anh em ạ. Thế là khá là chậm anh em ạ. Không một bóng keo rồi. Xác định rồi anh em. Cái phải gọi là xác định ấy.
hiện ra vị trí của team bạn anh em ạ. Đây thôi anh em. Anh phô kìa anh em. Anh phô của chúng ta. First blood. Anh phô mắc bà xong rồi. Còn lại anh phô nữa rồi các bạn ạ. Không được này. Đấy, anh phô bắn rất là hay anh em. Ui, anh phô này móc đường bên này anh em ạ. Nó là một ý tưởng khá là thông minh. Không, anh dạ đen anh em. Ok, cái đó chúng mình đã thắng vòng này rồi anh em ạ. Và nó là khá là căng. Khó bắn thực sự anh em. Vẫn là thanh niên này anh em ạ. Móc đường bên này. Ui, không được anh em ạ. Không thể nào mà được to được. First blood. Nó là team mình. Ui, rất thích. Chỉ cứ đồng đội nha anh em. Thanh niên nào ở đâu nhỉ? À, mình cho thanh niên này. Chứ thôi mình quên cả giò thanh niên đầu kia anh em. Đó, cứu rồi anh em. Tôi phải nói là rất là nhiều con keo anh em. Mình sẽ bơm máu lại đủ nha anh em. Ok, thanh niên này cũng đã bị gục. Ui, ok, mình sẽ đánh từng này luôn anh em. Cái báng của súng đâu rồi? Không có báng của súng anh em ạ. À nhầm, cái tay cầm nhé. Có tay cầm là rất là nguy hiểm. Đấy, không bắn được đâu anh em. First blood. Cho nên nó không biết chạy đâu rồi anh em. Ui, phải nói là mạng mình đang 999 cộng anh em ạ. À, thanh niên này. Không thấy anh em ạ.
Ok, vậy là chúng mình đã thắng rồi anh em ạ. Chúng mình lật kèo khá là căng anh em ạ. Nhưng mà mình cũng 25 quả bóng kèo không suy nghĩ vấn gì luôn anh em ạ. Hết thời gian này anh ạ. Ok, và đến đây cũng đã kết thúc video rồi các bạn ạ. Phải nói pha lật kèo rất là hay anh em ạ. Ok, và đến đây cũng đã kết thúc video rồi các bạn ạ. Các bạn xem xong video này các bạn nhớ like, subscribe và đăng ký kênh cho mình nhá, ủng hộ kênh cho mình nhé các bạn. Hẹn gặp tất cả các bạn ở các video sau nhá. Bye bye.